đàn nai hát khúc ca mừng reo. Mục Liên khi xưa là gương sáng soi khắp trần thế. Mừng vui Vu Lan, lòng thành kính chúng con cầu xin. Nguyện nói gương xưa cùng đền đáp công ơn mẹ cha. Từ nay con xin luôn tinh tấn, nguyện ghi ơn sâu công sinh dưỡng. Mẹ cha công ơn cao như núi, lòng son luôn luôn con ghi khắc bao ơn ngày Vu Lan. Trời xanh bao la, ngàn chim ríu rít trên cành cây. Mừng vui Vu Lan cùng vọng hướng đức mục Kiền Liên.
một hát loài hoa không bay ngược chiều gió, hương của người đức hạnh ngược gió khắp tung bay. Và vừa rồi là những lẵng hoa với tất cả tấm lòng thành dâng lên cúng dường chư tôn thiền đức tăng ni. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, kính bạch quý tôn đức, kính thưa toàn thể quý liệt vị. Và sáng hôm nay, quý cấp chính quyền đã trở về tham dự chứng minh cho buổi lễ Vu Lan, mà còn có những lẵng hoa tươi thắm để chúc mừng lên chương trình thành tựu viên mãn. Và giờ này chúng tôi